Đây là cái hộp của chúng ta nè. Trên đây nó sẽ có những cái thông số và in trên tem. Đó là thương hiệu Bosch, mã nó là 1619303640 và được sản xuất tại Trung Quốc, và đây cái mã vạch của nó. Và bây giờ mình sẽ mở cái hộp ra cho mình xem một bánh răng nó như thế nào. Vì đây là miếng sắt 3/5 rất là lớn nên bánh răng rất là khủng bố, rất bình thường. Đây là cái răng vừa có trục ở trong này luôn. Đây, bạn xem, bánh răng nó rất là dày, rất chắc chắn, nó rất là to. Tại vì những cái dòng Bosch này GCO 200 là miếng sắt tới 3/5 rất là lớn, và nó sẽ có hai quả đạn kèm, quả đạn đầu và đuôi. Đây, hai quả đạn giữa này nè. Mình thích đây là quả đạn này nó sẽ phân loại giữa cao su, nên khi mà nó hoạt động các bạn sẽ cảm thấy máy rất là êm, chạy rất là không bị rung hoặc không bị giật, tại vì và không tạo ra nhiệt nhiều. Tại vì phân loại giữa cao su nó không giữ nhiệt để làm cho cái máy chúng ta hoạt động rất êm. Và bạn nhìn sang những bánh răng này nó rất là dày. Những cái dòng khác thì mình thấy là phần bánh răng rất là mỏng, cái phần ở giữa này khác lại khít lại với nhau, nó rất là mỏng. Và cái trục nó được tiện bằng kim loại nguyên khối nên rất là chắc chắn, cực kỳ chắc chắn luôn. Nó mới có thể là giúp cho cái máy chúng ta là hoạt động êm ái và mạnh mẽ được và sử dụng được rất là lâu. Vì những cái dòng Trung Quốc thì cái phần bánh răng của nó, cái trục nó rất là yếu, nên khi chúng ta sử dụng sau một thời gian mình sẽ nó bị ảnh hưởng này. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái bánh răng trục của cái máy GCO 200 đấy, cưa máy cắt sắt 3/5. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu mà thích bạn hãy subscribe với like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình. Cảm ơn các bạn.